Sẽ ra sao khi một vị đại quan triều đình đi dạo chợ Tết sương sương lại vô tình lạc thẳng vào đại hội võ lâm của Trung phản diện khét tiếng nhất thiên hạ? Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong video này, hãy cùng mình theo dõi màn báo nhà đi vào lòng đất của thanh niên Vệ Dung, khiến ông nội Vệ Quốc Công phải khóc thét xin gia nhập Thiên Ma Giáo ngay trong đêm để bảo toàn tính mạng. Trong những diễn biến mới nhất của Mục Thần Ký, sau khi Tần Mục xả danh ban công thú đến khiêu chiến và cho Nan Đà tự 3 ngày để cân nhắc, nếu không có ai đánh thắng mình hoặc không chuẩn bị đủ yêu cầu, hắn sẽ rời đi, thì cũng là lúc màn đêm buông xuống, kinh thành bắt đầu lên đèn. Chợ đêm dọn ra, thiên hạ rủ nhau đi chơi như đi hội. Lúc bấy giờ, Vệ Quốc Công sai đứa cháu quý hóa Vệ Dung đi thám thính tình hình. Lát sau, thanh niên Vệ Dung hớt hải chạy về báo cáo. Quốc công, sắp Tết rồi, chỉ còn chưa đầy 1 tháng nữa, nên các thương buôn trong kinh thành đều tranh thủ bày bán hàng Tết, đông vui lắm ạ. À, ra thế, Vệ Quốc Công gật gù, thôi thì hai ông cháu mình cũng đi lượn một vòng cho thư giãn. Thế là một già một trẻ, thong dong dạo chợ. Nói qua về Vệ Dung, thanh niên này vốn là người từ chi họ xa của Vệ gia, chẳng thân thiết gì mấy với Vệ Quốc Công, nhưng nhờ thành tích xuất sắc ở Thái học viện nên mới được ông để mắt tới. Trên đường đi, Vệ Quốc Công tranh thủ lên lớp cho thằng cháu vài bài học tu hành, còn con báo Vệ Dung thì chắc nghe tay này bỏ qua tay kia. Đang đi ngang qua Nan Đà biệt cung, Vệ Quốc Công liếc mắt một cái, thấy đối tượng tình nghi là tên ban công thú đã biến mất. Linh tính mách bảo có biến. Đúng lúc đó, một dàn băng đảng đầu trọc từ trong biệt cung rồng rắn kéo ra. Đi giữa là trùng cuối Tôn Nan Đà, xung quanh là vô số hộ pháp và phương trượng đông như quân nguyên. Một tên hòa thượng nhanh nhẩu bẩm báo: chủ trì, tên man tử kia lợi dụng lúc chợ đêm đông đúc đã lén lút trốn mất rồi, ta đã cho mấy vị sư huynh đệ đuổi theo. Xảo quyệt thật, một người khác tiếp lời, hắn cố ý bày nghi trận khiến chúng ta tưởng hắn ở lại đây 3 ngày, không ngờ tối nay đã chuẩn êm, nhưng yên tâm, các sư huynh đã ghim nó rồi, có mà chạy đặc trời. Mặt Tôn Nan Đà lạnh như tiền, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: ra khỏi thành rồi hãng xử. Vệ Quốc Công nghe thế thì mắt sáng rực lên như đèn pha ô tô, ông cười khẩy lên tiếng: cái lão Tôn Nan Đà này nhìn đạo mạo thế thôi, chứ tâm cơ cũng xảo quyệt lắm. Sợ con bát trong thành bị quân triều đình gõ đầu nên lôi nhau ra ngoại thành để dễ bề phi tang đi mà. Đi thôi, ông cháu mình đi xem kịch hay. Thế là hai ông cháu nhập vai camera chạy bằng cơm, bám đuôi đám người Nan Đà tự ra khỏi kinh thành. Ra đến ngoại ô mà không khí vẫn sập sình, đèn đuốc sáng trưng kéo dài cả chục dặm, mải mê khóng biến. Hai ông cháu đi xa lúc nào không hay. Lạ cái là ở cái nơi đồng công mông quạnh lại mọc lên một cái chợ đêm hoành tráng, cổng chào to vật vã, trong cái biển gỗ lim với dòng chữ Thánh sư Lâm Huấn. Vệ Quốc Công nhìn cái biển mà khóe mắt giật giật liên hồi. Ông còn đang đắn đo thì Tôn Nan Đà đã hùng dũng dẫn quân vào trong. Bên trong chợ, đèn đuốc sáng choang, chảo dầu cháy bùng bùng, không khí náo nhiệt với đủ loại dịch vụ từ ăn uống đến giải trí. Vệ Dung thấy ông đứng sững lại thì khó hiểu hỏi: Quốc Công, có chuyện gì vậy ạ? Sao mặt ông căng thẳng thế? Vệ Quốc Công tóc mồ hôi hột, ông nhỏ giọng đáp: căng chứ sao không, cái biển Thánh sư Lâm Huấn này ta quen lắm. Ngày xưa chùm xò Thiên Ma Giáo, đi đến đâu là treo biển này đến đó. Cái chợ này chắc chắn là hang ổ của Thiên Ma Giáo. Nói rồi, ông định quay xe đi về thì bất ngờ bị hai người nhảy ra chặn đường. Họ cười tươi nói: Quốc Công xin dừng bước. Chưa kịp từ chối thì bùm, một tiếng nổ long trời lở đất vang lên. Vệ Quốc Công quay lại nhìn thì không khỏi khiếp vía. Những bà bán rau, ông bán thịt, mấy cô tiểu thư, anh thư sinh đang đi dạo bỗng dưng lập mặt nhanh hơn bánh tráng. Họ rút đồ nghề ra và lao vào combat. Chỉ trong một nốt nhạc, đám đệ tử của Tôn Nan Đà bị bay màu sạch sẽ. Những sát thủ này ra đòn cực nhanh, xong việc liền lẩn vào bóng tối của các gian hàng hai bên như chưa hề có cuộc chia ly. Tôn Nan Đà gầm lên giận dữ, hiện ra pháp thân Phật Đà ngàn tay, cao đến 100 trượng, Phật quang tỏa sáng rực rỡ, tay cầm ngàn loại pháp khí uy phong lẫm liệt. Nhìn thì ngầu đấy, nhưng tiếc là đời không như là mơ. Bất ngờ, có 20 lão giả từ 4 phương 8 hướng lao tới đánh hội đồng, chỉ nghe cái rầm, vị Phật ngàn tay bị đánh cho tan tành mây khói. Chứng kiến một màn này, Vệ Quốc Công đứng hình toàn tập. Trong khi đó, cái chợ đêm quái dị kia lại khôi phục vẻ náo nhiệt như chưa có gì xảy ra. Người thì dọn dẹp hiện trường, người thì rửa sàn, chuyên nghiệp như đội vệ sinh công nghiệp. Thánh sư Lâm Huấn đáng sợ thật. Sau khi cảm thán, Vệ Quốc Công quay qua bên cạnh thì thầm: đi mau, chúng ta không nên nhìn thấy bộ mặt thật của tên ma giáo chủ này, không là ông cháu mình cũng thành thực đơn tối nay đấy. Đúng lúc quay cấn nhất, ông cháu quý hóa Vệ Dung bỗng vẫy tay hớn hở: a, Tần huynh đệ, sao ngươi lại ở đây? Ở trong trại, Tần Mục quay lại thấy Vệ Dung thì cũng hơi đứng hình, rồi cười tươi vẫy lại: ô, Vệ huynh và Quốc Công đứng ngoài đó làm gì cho mũi đốt, vào đây chơi. Vệ Dung nháy mắt liên tục, ra hiệu ngươi mau ra đây, ta tìm ngươi có việc gấp. Thái học viện xảy ra chuyện lớn rồi. Hắn thực tâm lo lắng cho Tần Mục, chỉ muốn lôi bạn mình ra khỏi cái hố lửa này. Hắn thầm nghĩ, chắc Tần huynh đệ đi dạo phố, lỡ lạc vào đây mà không biết đây là nơi Thiên Ma Giáo đang trả thù. Nguy hiểm quá, đám ác ôn này đến quan nhất phẩm như Tôn Nan Đà còn bị xử đẹp trong nháy mắt. Cái thân hình gầy gò kia của Tần huynh đệ chắc bị ép ra bã mất. Vệ Quốc Công nhìn thấy hai lão già canh cửa đã chặn mất đường lui, trán nổi đầy gân xanh, khóe mắt giật liên hồi, chỉ muốn táng cho thằng cháu một phát. Cái thằng báo thủ này, phe này thì toang thật rồi.
Bên trong, Tần Mục ra hiệu, bà lão đứng chặn sau lưng Vệ Quốc Công liền tiến tới nghe lệnh. Tần Mục ghé tai bà ta dặn dò vài câu, bà lão quay lại, nhếch răng cười nói: "Quốc Công, anh bạn nhỏ Vệ gia mời vào trong ngồi chơi xơi nước." Vệ Quốc Công đánh nuốt nước mắt vào trong, kéo thằng cháu ngốc đi vào. Vào đến nơi, Vệ Quốc Công hỏi nhỏ: "Dung Nhi, quan hệ giữa ngươi và tiểu huynh đệ Tần Mục kia thế nào?" Vệ Dung tự hào vỗ ngực đáp: "Bạn chí cốt đi ông ạ, hắn từng cứu mạng con mà." "Thế mày cứu nó lần nào chưa?" Vệ Dung lắc đầu quẩy quậy: "Nó cứu mày, mày chưa cứu nó thì chí cốt cái nỗi gì?" Vệ Quốc Công muốn tiền đình, ông thầm nghĩ: thôi xong, coi như bị thằng cháu hại chết, hy vọng chút tình quen biết sơ sơ với giáo chủ đời trước sẽ vớt vát được một ít. Hai ông cháu được dẫn tới trung tâm trại, ở đây có một cái đài gỗ, đám đông Thiên Ma giáo ngồi trật tự bên dưới. Lão bà cười nói: "Quốc Công, cậu Vệ, cứ ngồi bệt xuống đất đi, sàn vừa lau sạch lắm, đảm bảo vệ sinh." Vệ Dung nhìn xuống sàn, thấy vẫn còn vương vãi tí tương cà đỏ đỏ thì không khỏi dùng mình. Thấy Tần Mục, Vệ Dung lại gọi với: "Tần huynh đệ, qua đây ngồi nè." Vệ Quốc Công hận không thể đè đầu thằng cháu xuống đất, nhét tất thối vào miệng cho nó im đi. May mà đám giáo chúng xung quanh dường như điếc cả, vẫn ngồi nghiêm chỉnh như tượng. Tần Mục chỉ cười, hắn bình thản bước lên đài. Vệ Dung hoảng hốt hô lên: "Đừng lên đó, chỗ đó của VIP, của thánh sư nhà người ta." Vệ Quốc Công nghiến răng: "Mày im ngay cho ông nhờ, mắt mũi để đâu hả con?" Vệ Dung ngơ ngác, chỉ thấy Tần Mục vừa đứng lên đài, cả đám đông bên dưới đồng loạt đứng dậy, cúi rạp người hô vang: "Tham kiến giáo chủ thánh sư." Tần Mục gật đầu: "Mọi người không cần đa lễ, ngồi đi." Vệ Dung há hốc mồm, cảm muốn rớt xuống đất. Hóa ra thằng bạn thân lại là chủ tịch giả danh sinh viên. Lúc này, Tần Mục bắt đầu màn tra khảo hồn ma Tunanda. Thay vì tra tấn, hắn dùng thuật khiên hồn dẫn như kiểu trích xuất camera an ninh từ ký ức ấy các bạn. Kết quả trích xuất làm ai nấy lạnh gáy. Một danh sách dài các quan chức cấp cao và chốt sổ là hoàng thái tử của Duyên Khang Quốc. Vệ Quốc Công nghe mà tim muốn nhảy ra ngoài lồng ngực. Thiên Ma giáo chơi lớn quá, định xử cả thái tử. Nhưng ông biết thân biết phận, giờ mà ho he bênh vực thái tử thì xác định đang xuất khỏi trái đất luôn. Tần Mục chốt hạ, ghi danh sách lại, sắp Tết rồi, để cho bọn họ ăn cái Tết vui vẻ cuối cùng đi, sau Tết tính sổ. À, tiện thể săn phẳng cái nan đà tự luôn nhá, nhớ xóa dấu vết sạch sẽ vào. Các trưởng lão đồng thanh tuân lệnh. Vệ Quốc Công thở phào, vị giáo chủ trẻ tuổi này xem ra vẫn còn lý trí. Nếu làm loạn lên, tiêu diệt sạch đám quan nhất phẩm và thái tử cùng lúc, thì triều đình chắc chắn sẽ dốc toàn lực tiêu diệt Thiên Ma giáo. Tiêu từng người một, lại còn che giấu dấu vết như hôm nay mới là thượng sách. Lần này, Tần Mục mượn danh nghĩa Lâu Lan Hoàng Kim Cung để dụ Tunanda ra khỏi thành, xử gọn ghẽ không để lại dấu vết. Quả là mưu sâu kế hiểm, dù hoàng đế có muốn điều tra cũng chẳng tìm ra manh mối nào liên quan đến Thiên Ma giáo. Đúng lúc này, Tần Mục quay sang cười với hai ông cháu. Vệ Quốc Công cười trừ, mồ hôi ướt lưng. "Giáo chủ à, cái này..." Giọng ta to lắm, sợ lỡ mồm. Tần Mục cười hiền khô: "Ta biết chứ, nếu Quốc Công gân cổ lên hết, sợ là cả kinh thành đều nghe thấy. Nhưng Quốc Công cũng thấy thủ đoạn của thánh giáo ta rồi đấy, có khi ông chưa kịp hét lên thì đã xong phim rồi." Đây rõ ràng là lời dọa nạt trá hình. Vệ Quốc Công vội vất vát: Ta có quen giáo chủ đời trước của các ngươi đấy." Tần Mục quay sang hỏi trợ lý check hồ sơ rồi phũ phàng đáp: "Có gặp vài lần nhưng không thân thiết lắm." Nghe vậy mà Vệ Quốc Công sám ngoét. Tần Mục đổi giọng dụ dỗ: "Thôi thế này, bên ta đang tuyển nhân sự cao cấp, vị trí Thiên Vương trấn giáo, việc nhẹ lương cao, chế độ đãi ngộ tốt, Quốc Công thấy sao?" Vệ Quốc Công chối đây đẩy: Thôi, ta già rồi, còn làm quan nhà nước bận lắm." Tần Mục vẫn cười: "Yên tâm, bên ta làm việc online là chính, khi nào có biến mới gọi thôi. Còn không thì ông thề giữ bí mật đi rồi ta thả, cơ mà người đời hay đồn bọn ta là ma đầu sát nhân không chớp mắt đấy nhá." Cả đám đệ tử bên dưới cười rộ lên, tay thì lăm lăm vũ khí: "Ta đồng ý, ta xin thề, ta gia nhập." Vệ Quốc Công hét lên còn nhanh hơn người yêu cũ trở mặt. Vệ Dung thì ngập ngừng: "Ông ơi!" "Mày im đi!" Vệ Quốc Công gắt: "Tại mày mà ông mất cả một đời thanh danh liêm khiết, giờ thành người của xã hội đen rồi đây này." Vệ Dung bĩu môi: "Thì người ta bảo thả rồi mà ông cứ làm quá. Tần huynh đệ hiền lành thế, có phải ác nhân đâu." Vệ Quốc Công lườm thằng cháu: "Nó mà hiền á, hiền mà làm trùm Thiên Ma giáo được à? Mày bớt ngây thơ đi con." Tần Mục mỉm cười nói: "Vệ Thiên Vương, nhớ kỹ, chúng ta là Thiên Thánh giáo, ta là Thánh giáo chủ, đừng gọi sai danh hiệu." Vệ Dung hào hứng: "Ông ơi, chắc Thiên Vương hay oách xà lách hơn Quốc Công nhiều. Tần huynh đệ, cho tôi xin một slot làm việc vặt với." Vệ Quốc Công cạn lời toàn tập, thằng cháu này đúng là hết thuốc chữa, đã lôi ông xuống hố còn hớn hở đòi chạy theo. Đến đây thì hội nghị cũng hết. Tần Mục tuyên bố giải tán đám đông. Chỉ trong nháy mắt cả cái trại gỗ biến mất như ảo thuật. Đội ngũ hậu cần làm việc siêu tốc, tháo dỡ, dọn dẹp,
phi tang xác, đào đất đổ xuống sông. Chỉ vài phút sau, bãi đất trống trơn như chưa từng có cuộc vui nào. Đám đông giải tán, người thì biến mất, người thì giả làm dân thường đẩy xe đi bán dạo. Tần Mục cũng rời đi, để lại Vệ Quốc Công, Vệ Dung và 2 vị thiên vương cũ đang chuẩn bị training nội quy cho nhân viên mới. Thế đấy các bạn ạ, đi đêm lắm có ngày gặp ma, còn đi với thằng cháu báo thì có ngày nhập ma. Liệu cuộc đời làm thiên vương của Vệ Quốc Công sẽ đi về đâu? Liệu ông có bị triều đình phát hiện bắt cá hai tay hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Còn bây giờ, nếu thấy màn báo nhà này đi vào lòng đất, đừng quên để lại một like, share và subscribe để ủng hộ kênh. Chúc các bạn một buổi tối không gặp phải đứa cháu nào như Vệ Dung.